Này, chúc mừng sếp Lô đã được thăng chức nhé. Võ Tổng, khoan hãy bàn đến chuyện này. Nói chuyện nghiêm túc trước đi. Ngô Tổng bị bắt rồi chứ? Em gái hắn cũng bị bắt rồi chứ? Lỗ mãi chưa nói gì. Hướng ra ngoài gọi một tiếng. Tiểu Đường, sếp Lỗ có gì chỉ thị? Tiếng này chính là xác nhận hắn có đứng ở cửa không? Võ Tổng, nghe đây. Sự việc không đơn giản như chúng ta nghĩ. Ngô Tâm Cường dù bị tạm giam nhưng không có bằng chứng chứng minh Ngô Tâm Mẫn và Nhạc Sinh Long có vấn đề. Sự việc sau lưng có người che chở. Đợi gió lặng đi, cậu hiểu chứ? Vương ca, anh còn chưa tan ca về nhà à? Vương Cảnh Nguyên sai người cười hì hì với Tiểu Đường. Võ Tổng à, Ngô Tâm Mẫn quan hệ rất phức tạp, cậu phải luôn cảnh giác. Tốt nhất không nên làm phiền người phụ nữ này nữa. Sếp Lỗ, anh nghĩ sao về tôi? Câu hỏi này, Lỗ mãi chưa kịp hiểu ý nghĩa. Võ Tổng, ý nghĩa của câu đó là gì vậy? Sếp Lỗ, nửa năm qua tôi đã giúp anh bao nhiêu lần. Chỉ vài vụ việc ấy thôi, anh nghĩ sao? Được, để tôi nói thật. Võ Tổng, cậu khác. Cậu khác biệt với mọi người. Giải thích duy nhất hợp lý. Trước đó cậu biết sẽ xảy ra chuyện gì, hoặc nói cậu biết nhiều hơn người khác. Sếp Lỗ, anh nghĩ về tôi như thế hả? Dường như không hợp lý, thực chất rất hợp lý. Đó là tài năng của cậu, không cần phải giải thích với ai. Điều quan trọng, cậu đang giúp tôi. Tôi rất vui vì có thể ở bên cạnh cậu. Võ Tổng cần người thấu hiểu anh từ tận đáy lòng, hiểu rõ anh là người như thế nào. Võ Tổng, hôm qua cậu nói có chuyện quan trọng muốn nói với tôi. Sáng mai 10 giờ, cầu treo Đại Thán huyện Hoàng Nguyên chúng ta sụp đổ. Chỉ cần nói 2 câu đó rồi rời đi, cũng không cần giải thích quá nhiều, gỡ bỏ được sợi dây xiềng xích vô hình trói buộc trên người. Võ Tổng, có một cô giáo từ thành phố tới, tốt nghiệp sư phạm, muốn đến dạy học ở trường làng mình. Không phải do phân công, là đến dạy tình nguyện. Cô ấy nói muốn gặp anh, có việc muốn nói với anh. Kỳ lạ, sao Võ Tổng lại liên quan đến việc của nhà trường, giáo viên? Các chồng tôi làm gì? Đúng rồi, cô giáo đến dạy học ở trường chúng ta. Chào đón thôi là được rồi, gọi tôi làm gì? Cô ấy nói mang theo một bức thư của bố cô ấy cho anh. Tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Kim Liên thở phào nhẹ nhõm, không phải cô giáo tự tìm đến Võ Tổng, mà là do bố cô ấy ở thành phố. Nào gặp, cô ấy sẽ cùng Bình Bình đến ngay. Nhìn thấy cô giáo lần đầu, Võ Tổng liền biết ngay đó là ai rồi. Thế mới giải thích được tại sao hôm đó ở sở giáo dục, Võ Tổng cũng thấy đồng nguyện ở đó. Cô giáo Tiểu Mỹ, học kỳ này cô dạy tình nguyện. Sở giáo dục nói với cô chuyện lương bổng như thế nào? Dạy tình nguyện thì chỉ có 80 tệ hỗ trợ sinh hoạt, không có lương. Võ Tổng thấy ưa cô này. Ai nói không có lương? Tôi sẽ bảo trường làng sắp xếp cho cô. Như Trương Thiên, Bình Bình nhé. 500 tệ một tháng. Mời ưu ái đồng Tiểu Mỹ. Võ Tổng cũng thật lòng muốn dùng mức lương cao để giữ lại những giáo viên xuất sắc ở Lương Sơn Bạc. Võ Tổng, còn có chuyện nữa. Bây giờ trường mới xây xong rồi, số trẻ con còn ít, chúng ta bàn bạc mở lớp mẫu giáo. Trẻ con ở thành phố giống Văn Văn cũng được xem là lớn rồi, đã biết đọc sách tranh rồi, còn trẻ con làng chúng ta chưa biết chữ nào cả. Võ Tổng đã hiểu, Trương Thiên muốn mở lớp mẫu giáo, nói đến cùng vì chăm sóc Văn Văn thôi. Giáo viên yêu nghề và tận tâm. Liên và nghe thấy trường sắp xếp việc học cho Văn Văn, Kim Liên vào trong, lấy phích nước nóng pha trà cho bà giáo viên. Chu Bình Bình lặp lại kế hoạch, kể rõ cho Kim Liên nghe. Ở trường có 7 đứa trẻ cùng lớn như Văn Văn, chúng ta trước hết cho các bé tới lớp. Nếu không giữ được thì lớp mẫu giáo này sẽ bị hủy bỏ. Coi như đây là một lớp thí điểm vậy. Các bậc phụ huynh hãy ủng hộ nhiều hơn công tác trường học. Chắc chắn sẽ ủng hộ, chúng tôi sẽ ủng hộ tốt. Anh vừa nói không giữ được thì hủy bỏ. Không thể hủy bỏ được, lý do không giữ được là do thiếu giáo viên. Khó gì đâu. Ai trong làng muốn làm giáo viên mẫu giáo? Trước đây lương thấp. Trương Thiên mắt sáng lên. Võ Tổng, ý kiến của anh hay quá. Thôi kệ, trong tay trưởng làng thiếu vài đồng cũng không sao. Mình tìm giáo viên yêu trẻ để làm giáo viên mẫu giáo. Trên đường về, đồng Tiểu Mỹ hỏi Trương Thiên. Thầy Trương, em nghe lời thầy hay là nghe lời hắn? Tất nhiên là nghe theo anh ấy rồi, cả làng nghe lời anh ấy. Trưởng làng cũng nghe lời anh ấy. Nếu cô không nghe anh ấy thì cô sẽ nghe ai? Trưởng làng cũng nghe lời hắn sao? Đồng Tiểu Mỹ mở to mắt. Thật thú vị, tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra và báo cáo với bố. Ngô Tâm Cường bị bắt rồi, nhưng Ngô Tâm Mẫn và Nhạc Sinh Long vẫn chưa. Lo cho vợ chồng Lý Bằng, Võ Tổng không cho họ tiếp tục chạy xe. Tại thị trấn, mở một cửa hàng quần áo trẻ em cho Thạch Tiểu Hồng. Bây giờ lên đây tìm Hứa Kiến Quốc, đồng thời qua đây xem công việc kinh doanh của em vợ. Từ xa đã thấy Thạch Tiểu Hồng đóng cửa hàng chuẩn bị rời đi. Tiểu Hồng, sao lại đóng cửa hàng vậy? Giờ này cũng chưa phải giờ ăn trưa mà. Tam tỷ phu, em về vài ngày. Tiểu Bằng đã xảy ra chuyện, em không thể mặc kệ. Em sẽ về chăm sóc anh ấy vài ngày. Chuyện gì đã xảy ra với Tiểu Bằng? 3 ngày trước, Tiểu Bằng cho biết sẽ về nhà một người họ hàng. Lúc nhà họ hàng có việc, hôm qua, bố chồng đến nói rằng Tiểu Bằng bị đánh và bị thương khắp người. Võ Tổng tức giận nhíu mày nhăn mặt. Không phải Thương Lý Bằng bị đánh,
Suốt 3 ngày qua Tiểu Bằng không quan tâm cửa hàng, sinh nghiệp, mà đi gây rối, ảnh hưởng đến việc làm ăn của Tiểu Hồng. Trong lòng muốn bắt Lý Bằng qua đây, đánh thêm một trận. Tiểu Hồng, em bán quần áo trẻ em, đồng phục học sinh, 2 ngày tới là đi học. Sẽ có không ít phụ huynh đến cửa hàng mua quần áo mới cho con. Nếu em đóng cửa hàng, thiệt hại sẽ rất lớn. Bố chồng đích thân tới gọi em không thể không về. Tiểu Hồng, cho dù trời sập, em cũng không được đóng cửa hàng. Em không thể dừng sinh nghiệp này, tiếp tục làm việc, không quan tâm đến Tiểu Bằng. Tam tỷ phu à. Tiểu Hồng, em không nghe lời Tam tỷ phu à. Đừng quan tâm đến hắn ta nữa. Hắn ta chạy đi chơi 3 ngày. Khi hắn ta gây rối, hắn ta có nghĩ đến em không? Anh sẽ đến thay em xem Tiểu Bằng. Nó chưa gãy tay, chưa gãy chân, chưa nhập viện cấp cứu. Không có gì to tát, em đừng lo lắng. Tiểu Hồng đừng có áp lực quá. Anh sẽ giúp em lo việc này. Anh sẽ qua làng Dương Liễu một chuyến. Anh cũng muốn xem bố vợ cùng Lý Bằng. Dám than phiền với em không? Anh rể, em nghe theo lời anh nói. Em sẽ chăm chỉ coi cửa hàng. Một nhóm người vui vẻ bước vào cười nói. Tiểu Hồng nhiệt tình chào mời. Võ Tổng quay người đi về làng Dương Liễu.